Chào các bạn. Hôm nay mình nhận được cái con Sony nha các bạn. Sony MPX 268, MPX 268. Mã men này nha các bạn. DA0HK6 MB6 EG0. Review là G nha các bạn. Rê. Đây là cái con MPX 268. Hiện trạng của con này là nó kích ăn dòng rồi tắt nha các bạn. Ăn dòng khoảng 0.10 mấy rồi nó tắt. Đó, nó lên dòng 0.10 mấy rồi nó tắt. Bây giờ mình đã hàn sẵn sợi dây này nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ cho các bạn coi dòng nha các bạn. Ok, bây giờ cho các bạn coi dòng. Rồi bây giờ mình sẽ cho các bạn coi cái dòng nữa nha các bạn. Rồi ok. Rồi bây giờ bắt đầu mình kích nha các bạn. Rồi các bạn quan sát đồng hồ dòng nha. Lên 0.10 mấy rồi nó rớt rồi nha các bạn. Các bạn để ý là dòng nó lên 0.10 mấy đó, lên 0 mấy từ kích rồi tắt nha các bạn. Dòng ăn 0.10 mấy. Dòng ăn thấp. Các bạn quan sát đồng hồ đó, dòng nó lên 0.10 mấy rồi nó rớt, lên 0.10 mấy là nó rớt đó, lên 0.10 mấy rồi rớt nha các bạn. Ok, rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ kiểm tra, mình sẽ cho đồng hồ vào mình kiểm tra xem cái nguồn nào bị mắc nha các bạn. Khả năng cái này là nó mắc một cái nguồn nào phía sau nha các bạn, hoặc là nó chạm cái nguồn nào phía sau nha, cho nên là nó lên dòng nó tắt, lên dòng nó tắt. Ok, rồi bây giờ mình kích lại nha các bạn, kích lại và mình đem qua mình quay cái mặt men qua phía bên kia để mình đo nha các bạn, các cuộn dây coi cái nguồn nào có, nguồn nào không. Rồi lên 0.10 mấy tắt nha các bạn. Rồi các bạn quan sát dùm cái đồng hồ này của mình nha. Ok, rồi các bạn quan sát đồng hồ của mình nha. Rồi bây giờ mình kích lại nha các bạn, tắt rồi.
này có nha các bạn. Nguồn Cebu chưa có. Nguồn này chưa có quá. Nguồn này sao ra hấp vậy ta? Oh. Oh, nguồn này có nha các bạn. Kiểm tra cái nguồn này coi. Oh. Cái nguồn tại cái cuộn dây BL218 nha các bạn, BL218. Ồ, như vậy là khả năng mắc nguồn này là chưa có nguồn Cebu đâu. Rồi. Như vậy là mình xác định là tại cái nguồn cái nguồn tại ngay cuộn dây là BL218 nha các bạn, nó có vấn đề. BL218 đang bị mắc nguồn này nha các bạn. Và khả năng nguồn này là nguồn 1,5V nguồn của RAM nha các bạn. Như vậy là khả năng là cái men này bị mắc nguồn RAM nha các bạn. Ok. Rồi các bạn quan sát là không có thấy nó không thấy nó nhảy dòng nha các bạn. Không thấy nhảy dòng, không thấy nhảy von lên. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra cái nguồn 1,5V này nha các bạn. Để mình coi Sima rồi mình dò cái nguồn 1,5V này. Đây là nó sử dụng con RT8207 nha các bạn. Tại vị trí là con BU104 này nha các bạn. Đây là cái con RT8207 theo như Sima. Bây giờ mình sẽ kiểm tra xem cái chân 15 là cái chân VIN 5V nó có chưa nha các bạn. 12, 13, 14, 15. Rồi ngay cái tụ. Có nguồn 5V nha các bạn. Có nguồn 5V. Tại chân 15 là nguồn cấp nó có rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ dò xem cái chân 14 nha các bạn là V5 chân 14, chân 12, chân 12 T-on coi xem nó có chưa. Chân 12 T-on. Chân 12 có nguồn nha các bạn, chân T-on nó có nguồn. Rồi bây giờ mình sẽ dò cái chân 14 là cái chân V5 fill nha các bạn, V5 filter. Đây mình coi cái chân này nó như thế nào.
V5 fill chương 14. Ồ, chân 14 nó đang bị tụt nguồn nha các bạn. Đó, các bạn quan sát giùm mình cái chân 14 nó đang bị tụt nguồn đây. Đây, cái chân 14 nó đang bị tụt nha các bạn. Cái chân này đúng nó là phải 5V nha các bạn. Ok, nó qua một cái con điện trở BR365 nha các bạn. Nó qua con BR365, cái con này là 5 ohm, 5 ohm, 5 ohm 1. BR365 này, cái chân nó đang bị tụt nha các bạn. Ok, để mình đo đầu bên đây coi. Rồi, đầu bên đây có 5V nha các bạn. Cái đầu nguồn 5V vào nó có. Mà qua bên đây thì khi mà nó qua con điện trở này nó cấp vào cái chân 14 của IC thì nó lại tụt nguồn nha các bạn. Đây, nguyên nhân là chỗ này. Ok. Rồi, nguyên nhân là do chỗ này nha các bạn. Rồi. Ok, như vậy là nguyên nhân là tại cái con này rồi. Bây giờ mình sẽ kiểm tra xem cái con này nó có bị vấn đề gì không nha các bạn. Nghi ngờ là tại cái con điện trở BR365 nha các bạn. BR365. Rồi bây giờ mình sẽ rút điện nha các bạn. Ok. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ chỉnh lên hang ôm. Và mình sẽ đo cái con BR365 này nha các bạn. Con này bị tăng chỉ số nha các bạn. Như vậy là nguyên nhân là tại do cái con này bị tăng chỉ số. Ok. Như vậy là cái con BR365 này đúng như trên men á, là nó phải là 5 ohm mới đúng nha các bạn. Nhưng mà sau khi mình đo lại kiểm tra thì con này bị tăng chỉ số này nha các bạn. Ok, như vậy là cái con này bị tăng chỉ số. Đây là con BR365. Đây, tại vị trí này nha các bạn. Đây, tại vị trí này là BR365 nha các bạn. BR365 đây. Tại vị trí này là nó đang bị tăng chỉ số nha các bạn. Con điện trở này bị tăng chỉ số. Như vậy là con điện trở này nó bị tăng chỉ số nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi bóc cái con điện trở này ra và mình sẽ kiếm một cái con điện trở khác 5 ohm. Mình sẽ gắn vào nha các bạn. Ok. Bây giờ mình sẽ đi kiếm một con điện trở khác. Bây giờ mình sẽ đi kiếm một con điện trở. Bây giờ trước mắt là mình sẽ bóc con điện trở này ra trước nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo lại một lần nữa nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đo lại một lần nữa. Mình bóc ra ngoài xong mình đo lại một lần nữa nha các bạn. Okay. Rồi các bạn quan sát giùm mình cái đồng hồ nha. Đây. Các bạn quan sát giùm mình cái đồng hồ. Đây, mình sẽ đo lại nha các bạn. Con này nó bị tăng chỉ số lên khá cao nha các bạn.
tăng chỉ số lên quá cao. Đây, nguyên nhân là con này nha các bạn. Đó, con này bị tăng chỉ số lên quá cao nè. Đây là do con này nha các bạn. Rồi, đây là do cái nguyên nhân là ở con này. Tăng chỉ số lên quá cao. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành kiếm một cái con điện trở khác nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kiếm cái con điện trở khác. Lấy từ mình xét nha các bạn. Rồi ok, bây giờ mình bóc ra một con điện trở nha các bạn. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ đo lại con điện trở mình vừa mới bóc ra nha các bạn. Con điện trở này là ok nha các bạn, nó 5 ôm đó. Đây mình sẽ cho các bạn coi. Rồi ok, như vậy là con này đúng 5 ôm. Bây giờ mình sẽ gắn nó vào nha các bạn, gắn nó vào vị trí BR365 nha các bạn. Ok.
Rồi như vậy là mình vừa gắn xong cái con BR365 nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo lại nha các bạn. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ đo lại xem nó có đúng 5V hay không. Rồi ok nha các bạn. Bây giờ mình sẽ mở lại đồng hồ dòng. Rồi mình kích nguồn xem cái main nó có hoạt động không nha các bạn. Sau khi mình đã thay thế con BR365 cấp nguồn vào chân 14 của con BU104 nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cấp nguồn nha các bạn. Các bạn để đồng hồ dòng nha. Rồi. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn nha các bạn. Ok, như vậy là main đã hoạt động nha các bạn. Ok các bạn. Như vậy là main đã hoạt động đó, các bạn nhìn đồng hồ cấp dòng như vậy là main đã hoạt động. Như vậy nguyên nhân là tại cái con BR365 này tăng chỉ số nha các bạn, làm mất nguồn 1V5. Ok. Là mất nguồn ra 1V5 nha các bạn. Dẫn tới là cái main kích ăn dòng có 0 mười mấy nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ gắn vào màn hình xem máy có xuất hình không nhé các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ gắn vào màn hình xem máy có xuất hình hay không. Rồi mình sẽ gắn cái phần kích thôi nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ
Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn cho các bạn coi là máy có xuất hình không nha các bạn. Các bạn để ý đồng hồ vòng luôn. Rồi. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn nha các bạn. Rồi mình sẽ kích nguồn nha. Ồ, như vậy là máy đã lên hình nha các bạn. Rồi ok các bạn. Như vậy là máy đã lên hình. Như vậy nguyên nhân ở cái men Sony MPX 268 này là nó bị tăng chỉ số con BR365 nha các bạn, làm cho mất nguồn 1V5 cấp cho RAM nha các bạn. Sau khi mình đã thay thế một cái con điện trở khác vào thì máy đã lên hình bình thường. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.